that bone block. Đối với cái kỹ thuật này thì nó cũng tương tự những cái CNC ở một điểm là mình cũng sẽ tạo một cái khối xương ở ngay đáy của đàn xoang để mình đẩy lên. It's just that the shape of the bone block that we create is very different from the previous one, CNC. Mà cái khối xương mình tạo với cái thuật CNC này nó sẽ khác với hồi sáng. These expanders have very sharp end, and it's going to poke to the bone. It's going to create smaller bone block like this. Với cái đầu nhọn của cái mũi expander của mình đó thì nó sẽ tạo ra một cái khối xương nó nhỏ hơn, và cái đầu nhỏ nó sẽ ăn vào cái khối xương đó. And we can elevate the sinus membrane up to 5 millimeters with this technique. Và đối với kỹ thuật này thì mình chỉ có thể nâng màng xoang lên khoảng 5 ly thôi. Only up to 5 millimeters because the shape of the bone block that creates is rather unstable. Và đó là bởi vì cái khối xương đó, cái hình thái đó thì nó sẽ không có ổn định bằng cái kỹ thuật CNC. And also, we're not going to use any bone grafting material. So studies show, the papers show that 5 millimeter would be pretty much the maximum that you're going to create the bone in the lifted membrane without grafting material. Và đồng thời là mình không có sử dụng vật liệu ghép, cho nên là theo những nghiên cứu người ta cho thấy là tối đa là mình chỉ có thể nâng được 5 mm thôi. Cái phần xương tái tạo nó sẽ chỉ giới hạn trong cái khu vực đó. But the good thing is that you're free from possible acute sinusitis after this because we use no artificial materials, nothing extra. Bởi vì mình không có sử dụng cái vật liệu ngoại lai nào cả nên sẽ tránh được cái tỷ lệ gây viêm xoang. So this is the expander. Just like before, feel free to take out your expanders and look at it to compare it with the diagram. Đây là cái hình vẽ cái mũi expander, thì mọi người có thể lấy cái mũi expander ở trên trong bộ kit của mình để coi và quan sát so sánh thử. And as you can see, it has the angles are not the same. It has 3 different angles, very sharp, a little more, and more in straight. Mọi người sẽ thấy là cùng một cái mũi expander đó mình có những cái góc độ khác nhau. Cái đầu tiên thì nó nhọn, sau đó nó thuôn và nó thuôn hơn nữa. It is designed that way so that the force will be effectively transmitted through the instrument. Nó có cái thiết kế đại thể như vậy để mà nó có cái hiệu quả truyền lực tốt hơn. And you're going to create that little bit of bone fragment, bone block that we want. Mình có thể tạo được cái khối xương nhỏ như là mình mong muốn. And actually, if you cut it, this is a cross section of the magic expander. It's 8 angle to star shape. Và đây là cái diện cắt ngang, mình thấy là nó có 8 cạnh. It's going to give you a larger surface area, so obviously the load is decreased when you apply it. Do là nó có nhiều cạnh sắc như vậy nên là khi mà mình nâng nó ra thì nó sẽ ít có tạo có lực nén hơn. And this instrument was originally designed for expanding the ridge buccal lingually. Đồng thời cái mũi này cũng sử dụng khi mà mình chẻ xương theo cái chiều ngoài trong. So in that case, we're going to have a lot more advantage with this specific design of the instrument. Với cái thiết kế đặc biệt như vậy thì mình sẽ có một vài cái đặc điểm thuận lợi hơn khi sử dụng bộ kit này. But of course, right now, today, we're just interested about lifting the sinus with this instrument, right? Mà nội dung ngày hôm nay thì mình chỉ sẽ dùng cái dụng cụ này để mình tập nâng xoang thôi. So the different angles transmitting forces effectively will be the most thing that we are interested in. Cho nên là cái thiết kế về cái sự hiệu quả khi mà truyền lực từ trên xuống dưới thì là cái mà mình chú ý nhiều nhất ngày hôm nay. Okay. And this is a biomechanics when we are applying this instrument. Đây là cái lý giải về cơ sinh học của dụng cụ. Actually, it's quite similar to the sinus membrane. I mean the
lifter, sinus lifter, CMC. Cái cơ chế thì nó sẽ tương tự với lại cái CNC hồi sáng. As you can see, the tip first pokes at the bone. It anchors to the bone. Thì đầu tiên là cái phần nhọn đó nó sẽ ghim vào cái xương nền. And because of this slope here, again, we are going to have the diagonal force that's applied. Và nhờ vào cái mặt vát cạnh nghiêng như vậy thì khi mà cái lực nó đi xuống dưới nữa thì bắt đầu nó tạo ra những lực ngang. So the bone fragment will be created at the bottom, slightly bigger than this tip size. Nhờ vào như vậy mà cái kích thước của cái khối xương nó sẽ vẫn to hơn cái đầu của dụng cụ. So again, this one the same. You're always going to have this tiny bit of bone fragment between the membrane and your instrument, so you don't have to worry about the instrument directly touching the membrane. Cho nên là lúc nào mình cũng sẽ có một cái khối xương che giữa cái dụng cụ và cái mạch xoay của mình, không có lo cái chuyện nó bị thủng. I'm going to show you the video first again, and I'm going to talk about protocols later. Mình sẽ xem một cái video trước rồi mình sẽ nói lý thuyết về cái quy trình sau. Actually, this is the same patient as the CMC one. Thì bệnh nhân này cũng là cái bệnh nhân đã thực hiện CMC hồi sáng. Same patient, same day, same location. So 1-5 BEP sinus bump, 1-6 CMC. Thì cái răng 16 là đã làm CMC, còn răng 5 thì sẽ làm cái BAP này. Same doctor performing too. Yes, so everything's same. Just different technique. Bệnh nhân được thực hiện bởi cùng bác sĩ, cùng đội ngũ, cùng thời gian, cùng một lần. Okay, so 1-5 area. The residual bone here is more than 4 millimeters. Cái vùng màu xương còn lại 100 thì nó nhiều hơn 4 ly. Same soft tissue check. Mình cũng kiểm tra cái độ lung lay, độ di động của mô mềm. Okay, because there is more residual bone left, you can use GPS system here. Do là nó còn nhiều xương hơn cho nên là mình có thể khoan cái lỗ GPS. So this is the situation. Đây là cái phim sau khi mình chụp sau khi mình đặt cái bộ điện hướng GPS. Soft tissue thickness check. Mình đang kiểm tra độ dày của mô mềm. Okay, so only for at this moment, what we want to do is leave only 1 millimeter of the residual bone left. Đối với cái thuật này thì mình sẽ sửa soạn làm sao mà chỉ để lại 1 mm cái khoảng cách từ đáy của phần sửa soạn cho tới xoang. So I'm going to remove the bone board. Mình vừa mới dùng cái mũi khoan đó nên mình sửa soạn 4 ly xuống dưới. Bây giờ mình cũng đang làm sẵn cái phần lỗ sửa soạn ở trong. Okay, apply the depth drill. Mũi depth drill. And the magic expander. Mình đang dùng mũi Magic Expander. Same thing, very gentle tapping. Mình cũng đang gõ nhẹ nhàng vào. Same feeling that you will feel when you created that bone fragment. You feel the same. Khi mà mình đi xuyên qua cái vùng xương ở phía đáy đó, cái vùng 1 ly còn lại mình sẽ có chung cái cảm giác giống như là cái bộ CMC hồi sáng. And you're going to apply the drill for the last time. Mình khoan lần cuối cùng và mình đặt implant vào. And self-tapping again. Mình không có dùng cái mũi tạo rang, mình dùng chính cái implant nặng vào luôn.
initial stability check. Mình đang kiểm tra ở vỗ bắt đầu With just that small osteotomy. với chỉ một cái phần sửa soạn xương rất nhỏ thôi. So post-op CBCT. Và đây là hình sau khi phẫu thuật trên công CT. So no bone grafting, and also this one we have the follow-ups because it's the same patient. Mình đã không cần phải dùng vật liệu ghép. Okay. So 1-5 area, same thing, because we splinted the crowns. We started at 4 months after the surgery. Mình cho implant tải lực sau 4 tháng sau khi đặt implant. And the exact same picture as you saw before, same patient. So 6 months after the loading. Cũng là cùng bệnh nhân đó, nhưng mà mình đã coi thường sáng hai cái implant nó được nối với nhau. Đây là hình ảnh làm thương sau 6 tháng. Oh, sorry, backwards, right? Okay. And this is post-loading 12 months, 1 year. Tái khám sau 1 năm. You see that right here at the apex, the cortical bone is renewed, newly formed cortical bone, along with the apex of the implant. Mình thấy là mặc dù mình không có ghép xương thêm nhưng mà nó có xương đỏ tạo ở phía trên chót của implant. That's another thing about using MagicWire, because as I said yesterday, because MagicWire from the coronal to apex, the stress distribution is evenly performed. Do là cái thiết kế đại thể của Magic Core cho nên là cái khả năng truyền lực từ phía trên cổ implant xuống dưới chót nó sẽ đều đặn hơn. You're going to have a good bone stimulation from top to bottom, all the way of the fixture. Do đó là xương khi mà nó có lực kích thích thì nó sẽ tái tạo tốt hơn. So you're going to see better vital bone formation around the implant after the sinus grafting, after sinus lifting. Do đó sau khi mà mình nâng xoang thì mình thường sẽ thấy nó có xương nó tái tạo tốt hơn. There's another case. This is just some other case. Và đây là một cái ca khác. And the implant was placed pre-extraction. That was the case pre-extraction. The picture is wrong. This is a post-extraction, but Đây là cái hình nó hơi lộn chút xíu. Picture somehow post the pictures got mixed. I'm sorry. Cái hình nó hơi lộn chút xíu nhưng mà cô kể đây là một bệnh nhân bị viêm mê tru nặng ở. Anyway, this was the situation at this point. Ở cái răng 26 thì cần phải nhổ. And then we placed the fixture like that with the sinus bump. Và sau đó thì cô tiến hành đặt implant cùng với lại kỹ thuật BAP. So you see that the sinus membrane was lifted about 3.5 millimeters, no bone grafting, but you can see that the membrane is kind of lifted. Thì mình thấy là cái màng xoang nó được nâng lên khoảng 3.5 ly mà không cần phải ghép xương. And then that's the post of 6 months final prosthesis. Đây là hình ảnh tái khám sau 6 tháng. 1 year and 6 months is still intact, and you see that the floor is starting to be formed new form. Mình thấy là cái phần xương vỏ ở phía chót của implant nó cũng đang được tạo lại. And the soft tissue Đây là thương bộ mềm. looks healthy. Nhìn rất là mạnh. For this one, actually, what we do is a little bit different from the CMC. Cái hands-on cái kỹ thuật BAP chiều nay nó sẽ hơi khác với CMC hồi sáng một chút. So we do advise to apply PEB sinus bump when the residual bone is more than 4 mm left. Cái kỹ thuật BAP thì tôi sẽ khuyến cáo dùng trong những trường hợp khi mà mình còn cái phần nào xương nó trên 4 ly. So theoretically, in your hands-on kit, there's 4 mm residual bone section, right? Ở trong hands-on của mình thì mình ghi là còn 4 ly đúng không? You can choose. You can choose to do CMC or PEB. So that's your choice.
Thì khi mà còn trên 4 ly thì sử dụng kỹ thuật này, còn dưới thì CMC, còn ngay 4 ly thì tùy mọi người. But the first thing is that I want to leave 1 millimeter or less of the residual bone. Nhưng mà mấu chốt là mình sửa soạn làm sao để mà còn lại 1 mm cái khoảng cách từ đáy phần sửa soạn cái tới màng xoang. CMC was 2 millimeters because of 3 millimeter hole of the sinus lifter instrument. Cái kỹ thuật CMC hồi sáng thì mình để lại 2 mm, đó là tại vì cái kích thước của cái phần sửa soạn nó sẽ lớn hơn 3 ly. But for BEB, the magic expander, the end has to poke through the bone, so I want to have only 1 millimeter or less of the sinus residual bone left. Đối với kỹ thuật BAP thì mình chỉ sửa soạn 1 ly thôi. And then we're going to apply the magic expander. This is a size that you want to go. Đây là cái kích thước mà mình sẽ thực hiện. So for BEB sinus pump, we are only going to use either between the two sizes, magic expander 3.0 or 3.5. Đối với cái kỹ thuật BAP thì hoặc là mình chỉ có sử dụng cái kích thước 3.0 hoặc là 3.5 thôi. And you can lift up to 5 millimeter of the sinus floor with this. Mình có thể nâng xoang giới hạn tối đa là 5 mm. After that, just reapply the drill again, just to clean out the osteotomy. Sau khi mình nâng xong thì mình khoan sửa soạn lại một chút, đó là để làm sạch cái phần xương ở phía bên trong. At this time, you're going to go in 1 millimeter deeper than the original sinus residual bone. Với cái mũi khoan sửa soạn làm sạch này thì mình sẽ đi sâu hơn 1 ly vào màng xoang. Just to clean out the osteotomy, just to clean out the peripheral bone. Để làm sạch những cái vùng xương mà ban nãy mình đã để lại. Then afterwards, check the angulation and just place it by self-tapping. Sau đó mình kiểm tra lại cái hướng của implant và bằng implant vào cho nó tự đi vào, không tạo ren. So we do tell doctors that okay, residual bone 4 millimeter is the distinguishment whether go CMC or BEB. Thì tôi hay nói với bác sĩ là cái khoảng cách 4 ly xương đó là cái ranh giới giữa mình lựa chọn CMC hay là BAP. But actually, the real distinguishment is how much you want to elevate the floor. Nhưng mà thật ra mấu chốt là cái khoảng mà mình muốn nâng xoang lên bao nhiêu. Let's say that you have 4 millimeter of the residual bone. Ví dụ như là bây giờ mình còn 4 ly xương đi. But you want to place, for some reason, you want to place 11 millimeter length of the magic word. Nhưng mà vì một lý do nào đó mình muốn đặt một cái implant thì dài 11 ly. Then the lifting, how much do you have to lift? Nếu mà vậy thì mình sẽ cần phải nâng xoang lên bao nhiêu ly? 7 ly. 7 ly. Yes, 7, right? 7 millimeter you have to lift. That is more than 5. So in that case, you want to do CMC now. Tại vì mình cần nâng 7 cho nên là thì mình sẽ phải nâng bằng kỹ thuật CMC. You know, you get what I'm saying, right? Okay. So without further ado, I think we can start with the hands-on. Giờ mình sẽ bắt đầu làm hands-on. Xin nhờ các bạn kỹ thuật ở bên hãng setup cho cô. I don't have the handouts for BEB. Cô không có cái handout cho cái kỹ thuật BAP này. So while I do my hands-on, please take note if you need. Cho nên là khi mà cô biểu diễn ở trên mẫu thì mọi người chú ý theo dõi và ghi chú nếu mà cần thiết. And then we're gonna practice together. Sau đó thì cô sẽ xuống hướng dẫn từng người.
So why don't I show on the 6mm residual bone left here? Bây giờ cô sẽ thực hành ở trên cái phần mẫu hàm của phần 6 ly. Okay. Remember for CMC technique, no matter what size implant you want to place, what is the drill that you want to use? Mọi người nhớ lại là đối với cái nghệ thuật CMC ấy, thì bất kể là mình muốn đặt cái implant size nào thì mình sẽ lựa chọn cái mũi khoan nào. Tell me. Yes. Tell me. MDL, right? You want to use them as if you're large in CMC. Mình sẽ dùng cái mũi MDL, cái mũi cho 6 ly đó. But in BEB, you want to use the drill according to your fixture size. Nhưng mà đối với kỹ thuật BEP thì mình sẽ dùng cái mũi khoan tương ứng với cái thước implant mà mình muốn đặt. So the situation here is that I know from radiographs, either panorama or CBCT, I know my residual bone here is 6mm. Giờ cứ giả định như là mình chụp CT cho bệnh nhân xong rồi biết giờ nó còn 6 ly gì đó, 6 ly xương rồi đó. My soft tissue thickness is 2mm. Cái độ dày mẫu mềm là 2 ly. And I want to place the magical fixture 5.0 diameter, 9mm length. Mình sẽ hướng tới đặt một cái implant 5.0x9. So because I know I'm going to place 5.0, I'm going to use MDM, magic drill medium. Thì với cái kích thước đó mình sẽ lựa chọn một khoan sửa soạn là MDM. And I'm going to leave everything, remove everything, leaving only 1mm. Bây giờ mình sẽ sửa soạn, mình sẽ loại bỏ hết mô mềm, loại bỏ xương, chỉ còn để chừa lại 1mm cuối cùng nữa. Okay, let's start with the GPS first, just for the sake of it. Đầu tiên là mình sẽ sửa soạn để đặt cái mũi GPS, mũi định hướng vào trước. I can use GPS because the residual bone is here is enough. Cái trường hợp này thì mình có thể đặt cái mũi GPS được, tại vì còn đủ xương để đỡ cho cái mũi hướng dẫn. Okay. Cái mũi này thì mọi người cũng đi với tốc độ 2.000 vòng một phút và đi nhấn xuống một lần rồi rút ra, không có đi xuống. I'm going to place the medium size guide pin. Doesn't move. Mình dùng cái mũi medium size guide pin, cái mũi GPS tương ứng với cái mũi khoan đó, mình đặt vào mình thử coi rút lắc hay không. So in the clinic here, you can measure the soft tissue thickness here and really decide the magical length. Khi mà mình đặt cái mũi GPS xong rồi mình có thể đo lại, kiểm tra lại cái độ dày của mô mềm để quyết định cái chiều cao của phần magic cuff mình sẽ đặt. And now first I want to only drill 4mm in the bone with the guide pin inside. Bây giờ mình sẽ sửa soạn, thì ban đầu mình sẽ sửa soạn sâu vào 4 ly. So I'm gonna go in 6mm at first with this. Cộng với lại 2 ly mô mềm thì giờ mình sẽ đi một khoan xuống độ sâu 6 ly. Okay. Okay. Now remove it. Giờ mình lấy ra. Where's my number? Okay. Let me just give me the meter. Okay. After that, I want to leave just 1mm left, removing everything else. Bây giờ mình sẽ sửa soạn tiếp, loại bỏ hết cái phần mô nướu và mô xương còn lại, để lại 1mm thôi. So it was a 6 residual bone, 2mm soft tissue, so it was 8 in the beginning. Ban đầu mình còn 6 ly xương, 2 ly mô mềm, tức là tối đa từ cái mô mềm cho tới cái đáy của cái nền của xoang đó là 8 ly. So I want to advance now 7mm with this drill, right? Bây giờ mình sẽ sửa soạn cái độ sâu của khoan nó tới 7 ly. Okay, I'm going to find the right spot. Mình đưa cái mô khoan vào đúng cái vị trí lúc nãy. I'm going to go in 7mm. Mình đi vào 7 ly. Okay, 7. Don't up and down. Cái mũi này mình cũng đi không có đi lên đi xuống, mình đi xuống một lần này. Then this time we have to remove the bone core. Tới lúc này thì mình cần phải làm sạch cái lõi xương ở phía bên trong. Okay, so I try to remove it with my spoon excavator. Also depth drill. Và mình sẽ làm sạch nó bằng cái nạo ổ với lại cái mũi depth drill này.
important with the depth drill, please do not push it to down. You're going to go through the sides. Đối với cái mũi depth drill này thì mọi người đừng có nhấn mạnh xuống đi hết một lần nha. Just make sure that you are at the right depth. Cái mũi depth drill này sẽ không có cái lưỡi cắt ở hai bên, nên mình có thể đi lên đi xuống nhẹ nhàng để nó làm sạch được cái vùng đáy của cái lỗ số xoài. And because I'm going to use, I'm going to place 5.0 in length, I'm choosing Magic Expander 3.5. Tại vì mình hướng tới đặt implant với đường kính 5 ly, cho nên là mình sẽ lựa chọn cái kích thước của mũi expander là 35. Implant length 9mm and the soft tissue 2, so I'm going to go in 11 again, same. Thì mình muốn đặt implant 9 ly cộng với lại chiều cao của môn mềm là 2 ly, thì với mũi expander này mình sẽ đi xuống độ sâu là 1 ly. Okay. Let's go. Same gentle tapping. Mình cũng gõ nhẹ nhàng vào. Okay, it doesn't. Oh, it just went in. I was gonna weaken the bone, but it just went in. So. Mới đầu cô gõ mấy cái thấy không xuống thì cô tính là đi xuống sâu hơn chút xíu, nó tạo cái điểm yếu trên xương để đi xuống. Cô gõ nó qua rồi thì cô đi luôn. So I'm going to go continue to 11. Same thing. Please do not try to remove the drill. Once you make that bone fragment, do not remove the instrument. Một khi mà mình đã nhấn mà nó đi xuống qua khỏi cái nền xoang rồi thì mình phải đi xuống đúng cái độ sâu luôn, mình không có rút ra và đi vô lại nữa. If the instrument doesn't go in, then you can remove and weaken the bone. Nếu như mà từ đầu nó chưa có qua khỏi cái nền xoang thì mình có thể lấy dụng cụ ra mình sử dụng tiếp. But if it went in, please do not remove it during. Nhưng mà một khi nó đã đi qua khỏi cái nền xoang rồi thì mình phải đi xuống hết luôn. So I'm gonna go in until 11. Okay. Cô đi xuống tới đúng độ sâu 11. And then just slowly, gentle circular motion. Giờ mình sẽ xoay vòng tròn để giảm stress và từ từ lấy dụng cụ ra. I'm going to remove it. And the good thing about this is no grafting needed. Một cái ưu điểm đó là mình sẽ không có cần phải sử dụng vật liệu ghép. And of course, one more drill, sorry. Okay. Do not do it like me. Please do not miss the step. Mọi người đừng bỏ qua bước này, tôi thay đổi chút. So this time we want to clean the osteotomy once more, because if you look at this Magic Expander, actual diameter is very small. Mọi người nếu mà xem lại cái mũi bone expander đó, thì mọi người sẽ thấy là cái đường kính nó rất là nhỏ. So I want to secure enough diameter, enough space for my implant insertion. Giờ mình sẽ cần thêm một cái mũi sửa soạn nữa để mà đảm bảo là có cái đường kính nó phù hợp với cái implant của mình đặt. So this time I go 1mm more than the original. Giờ là mình sẽ đi 1mm sâu vào phía trong lòng của nền xoang. So originally I had 6 bone, 2 soft tissue, so I had 8. But this time I'm going to go in 9. Thì ban đầu mình đi 8 thì giờ mình sẽ đi 9. Yeah, okay. I'm going to check the path. Kiểm tra lại cái hướng đi vào. Okay, and I'm gonna go in Cái tán ban đầu lúc đầu mình có 8 ly 9. xương còn lại và 2 ly nướng. Thì bây giờ mình phải đi cái mũi khoan mình đi sâu vào trong cái nền xoang 1 ly nữa, tức là 6 cộng 2 cộng thêm 1 là 9 ly vào. Okay, change the setting, placing the implant. Sửa soạn xong rồi bây giờ cô đặt implant. If you want, you can just put the drill in and check the path. Nếu như mà mình muốn thì mình có thể đặt cái mũi khoan vào để mà kiểm tra lại cái hướng. And just go in self-tapping. Mình đổi tốc độ mình xoay vào. This one, of course, you're going to feel much more torque because there is a lot of residual bone. Đối với trường hợp này thì khi bạn vào mình sẽ cảm thấy nó có tọt nhiều hơn, tại vì nó còn nhiều cái phần xương ban đầu hơn.
center of the post. Bạn qua cho tới khi mà mình còn cái phần chip post hai lên ở trên dưới. Check the initial stability. Kiểm tra độ vốn ban đầu. And you can check, not in the real patient, you can never do this, but in the hands-on you can. Trên cái mẫu model thì mình kiểm tra. It doesn't really create uniform shape of the big bone block. Với kỹ thuật này thì nó sẽ không có thực sự tạo ra một cái khối xương mà có hình dạng đồng đều. But when you do it, you'll be able to see your models so that you created bone fragments there. Thì mỗi người mình sẽ khi mà mình thực hành ở trên hands-on thì mình có thể quan sát được cái phần xương mình tạo ra như thế nào. So you have a 6mm, 2 spots, and I asked you to leave one spot in the 4mm, so you have a 3 spot in total. Hiện bây giờ thì mình có còn hai cái lỗ 6 ly và một cái lỗ 4 ly sáng thừa lại. And if you feel like you want to practice more, please ask the sales representative. They have extra blocks. Nếu như mà mọi người muốn thực hành trên nhiều lỗ hơn thì có thể hỏi các bạn nhân viên của hãng, bạn sẽ cho một cái model mới. Yeah, good. Xin mời mọi người thực hành. Anh vẫn chưa thuộc cái này. Ba, cái đầu tiên là 3, cái thứ hai là 5, cái khắc nội khắc sau là 2 hết, 3, 5, 7, 9, 9, 11 rồi hết cái khắc vàng này, hết cái vàng thứ 3. Rồi tới là tất nhiên là ngày làm nhóc. Rồi cho quê con là hai đứa mấy tuổi đó thân nhỉ? Đứa 2, đứa 3. 6 năm nữa. Anh mấy đứa rồi? Hai đứa 8, đứa 9 rồi. Vậy là ngon rồi. Không cần phải thức khuya nè. Giờ tắt tiền là tụi nó đi ngủ á. Bộ tham cấp trò có hàng một kit luôn, làm đêm gửi đó. Đấy là làm gì? Anh phải cụt cái đầu ra trước này, anh mới kéo ra. Cụt cái đầu ra. Mà hai bộ kit để làm gì? Anh được kit để mỗi lần làm đỡ phải gỡ gỡ cái đó. Mất công tụi nó phải hết. Tớ chỉ mua thêm mấy mũi này là đủ rồi.
quên đúng không? bảy bảy tám 11. Cô bé có vẽ lại cái hình minh họa làm sao mà đi với những cái độ sâu khác nhau cho mọi người hiểu. Thì ban đầu khi mà mình còn 6 ly xương và 2 ly mô mềm, thì ban đầu mình đi tức là cái chiều cao tính từ cái phần trên của cái nướu cho tới cái nền xoang của 8 ly. Thì ban đầu mình sẽ sửa soạn xuống 7 ly, tức là chiều lại 1 ly xương ở phía bên dưới. Sau khi mình chừa lại cái ly xương đó thì mình dùng cái mũi expander để mà mình đẩy lên cho nó đi qua khỏi cái nền xoang rồi. Thì sau đó mình sẽ có một cái bước để mà mình sửa soạn lại cái phần lỗ phía bên trong cho nó sạch. Thì ở cái bước sửa soạn cho nó sạch này á, thì mình phải đi sâu hơn một chút xíu vào trong cái phía dưới cái nền xoang. Tại vì ban nãy khi mà mình đẩy lên cái đoạn mà mình đẩy nó ra khỏi cái nền xoang á, thì từ cái mũi expander nó là cái hình ngôi sao láng cạnh vậy, nó sẽ vẫn còn một số những cái mảnh xương ở phía bên dưới, cộng với lại là cái đường kính của cái mũi expander nó nhỏ hơn cái implant mà mình muốn đặt. Mình sẽ cần phải đi lại như vậy để mà đi cho nó đảm bảo đúng cái kích thước của cái implant. But please do not mix the drill size. The drill size in the sinus pump according to your intended implant size. Mọi người đừng có nhầm với lại cái thuật siêu siêu sáng. Cái thuật siêu sáng là cái thước implant nào mình cũng dùng cái mũi MDL, cái mũi 6.0. Còn đối với cái thuật EDP này á, mình đặt implant nào thì mình phải dùng cái mũi sửa soạn tương ứng như vậy. Và đối với cái bone expander, cái mũi mà mình dùng để nâng xoang lên á, có 2 kích thước thôi. Cái thước 30 với lại 35 á, thì nó sẽ tương ứng với những cái implant như thế này. Đối với 30 thì mình đặt cho là 40 với lại 45. Còn cái sinus lift mà size 35 á, thì mình dùng cho những cái implant từ 0 trở lên. Con ơi, con ơi, con ơi. When expansion like this, like here, that's a drilling. No, just over than 1 millimeter. Yeah, just over than 1 millimeter. Yeah. Hỏi là cái lá tích, cái cuối cùng ấy, nó có nguy cơ cắt cái mang xoang.
tức là cái xương nó nằm ở trên rồi nhưng mà nó cắt cái phần cuối có nguy cơ đánh giá nguy cơ. nó làm luôn đúng không? Nó bệnh tâm đi. Cái này có khi là mua chục mũi như này, một thứ 2 mũi làm có thể rồi nó bóc cái khỏe đúng không? Bảo bây giờ nó cùn rồi phải mua phải bán chứ. Kêu hãng đổi Hả? bán ra cái bọn này là của hãng cho mượn này. Đâu, các bạn đã mua rồi hết kìa. Đổi
cung thì vô thì lực nó sẽ bị nhiều. Vâng, thì lúc mình kia vào nó bị chặt một tí đấy. Nó bị chặt tí. Nó bị chặt. Trả ra xong một tiêu thuộc xong rồi vô vằn việc cái này là bình thường. Đúng không?
giờ anh chưa còn bây giờ. Gõ này cũng vui. Gõ này cũng vui. Gõ hoài không có lên. The more you raise the bone, the harder surgery is going to get later. I guess it's quite hard to tell the patient to remove it right now, but yeah, his choice, yes. Why don't you try the drilling? Me? No, he. Cổ kêu là anh gõ vô mà thấy nó chưa có xuống, anh sửa soạn sâu thêm một chút nữa. Probably. Oh, it's 2 millimeters. Touching. Hai ly rồi, xuống chút xíu nữa, chậm chậm.